Các bạn sẽ cần một củ tỏi, ớt, đường cát và một quả tắc. Chào các bạn nha. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một cái cách rất là hay để giã tỏi này. Trong trường hợp chúng ta không có cái cối để giã và không có đồ này kia để giã chuyên dụng, khi mình giã theo cách của mình thì tỏi, ớt, đường hoặc là chanh này kia mình sẽ giã cùng một lúc và nó sẽ không có văng tung tóe và cực kỳ nhanh luôn. Thì trước tiên chúng ta sẽ bóc tỏi ra, đúng không? Và cách bóc tỏi của mình nó sẽ không có như bình thường. Các bạn sẽ không bóc kiểu này rất là lâu. Mình sẽ dùng một cái nĩa để bóc những cái củ tỏi này rất nhanh và dễ luôn. Đây, bạn sẽ dùng cái nĩa ghim vào trong cái tỏi, thấy không các bạn? Rồi mình tách qua hai bên. Các bạn sẽ dùng một cái chai nước. Ở đây mình dùng chai number one để cho nó cứng hơn một xíu. Và các bạn lưu ý dùng chai mà có ngấn này, thế này, những cái gờ này thì sẽ hiệu quả hơn. Dùng những cái chai có cái gờ thế này thì hiệu quả sẽ cao hơn so với chai tròn. Các bạn sẽ cho tỏi vào. Nếu các bạn làm nhiều thì các bạn sẽ dùng chai lớn hơn. Mình đã dùng ít cho nên làm chai nhỏ. Các bạn sẽ cho ớt vào. Tất cả cái gia vị nào các bạn cần cho vào trong cái nước mắm này thì các bạn có thể bỏ vào chai này để giã cùng một lúc. Các bạn sẽ để nắp lại và chúng ta sẽ có như thế này. Muốn giã tỏi cho nó nát ra thì các bạn chỉ cần cầm cái chai và đánh lên cái thớt hoặc là giã xuống nền gạch nếu mặt bàn không đảm bảo. Ok, các bạn xem này, tỏi nó được giã nát thế này. Lượng nước mắm muốn bao nhiêu thì các bạn tùy các bạn. Như vậy là mình đã có một chén nước mắm cực kỳ ngon. Và nếu các bạn muốn thêm vị chua cho chén nước mắm thêm thơm ngon thì các bạn sẽ thêm ít tắc nữa nhé. Các bạn thấy tuyệt vời không? Và cách giã tỏi này có thể các bạn sẽ không áp dụng ở nhà, nhưng mà khi đi du lịch dịp Tết sắp tới thì các bạn sẽ cần nó rất nhiều. Đấy, thì đi du lịch không cần mang những đồ lỉnh kỉnh đi như là cối chày này kia, nhưng chúng ta vẫn giã được một chén nước mắm cực kỳ ngon. Rồi, chúc các bạn một Tết này đi du lịch thật vui vẻ nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé. Xin chào.